Xin chào các bạn, tôi là Diêm Nguyễn. Trong bài trước là chúng ta đã thiết kế xong bản vẽ cho khách hàng. Công việc tiếp theo của chúng ta trong bài này là chúng ta sẽ phải ghi kích thước của hình vẽ để khách hàng có thể hình dung ra kích thước của nó. Trước hết, chúng ta sẽ tìm hiểu về công cụ để đo kích thước. Đó là Dimension Tool. Nó nằm ở đây. Nhóm công cụ này được đặt ở trên Toolbox. Chúng ta sẽ tìm hiểu cách sử dụng của chúng bằng cách làm các thí dụ. Thí dụ, tôi vẽ hai hình chữ nhật. Tôi cắt một hình để một hình trở thành hình chữ L. Rồi, tôi nhấp chuột vào cái mũi tên nhỏ này nè. Đó, để nó hiện ra các công cụ thuộc cái nhóm để công cụ để ghi kích thước. Công cụ đầu tiên chúng ta tìm hiểu sẽ là Parallel Dimension. Công cụ này dùng để đo khoảng cách giữa hai điểm và ghi chú nó song song với đường thẳng nối hai điểm này. Thí dụ bây giờ là tôi sẽ muốn đo khoảng cách từ điểm này nè tới điểm này. Tôi sẽ chọn công cụ Parallel Dimension. Click chọn nó. Để sử dụng nó thì chúng ta sẽ nhấp chuột vào điểm thứ nhất. Nhấp chuột vào điểm thứ nhất, giữ nguyên chuột trái và kéo tới điểm thứ hai. Đây là điểm thứ hai. Nhả nút chuột ra và nhấp vào nơi chúng ta muốn đặt đường kích thước. Thí dụ tôi đặt đường kích thước ở đây. Rồi, được chưa ạ? Tôi sẽ làm lại thí dụ này. Thí dụ tôi xóa cái này đi nha. Rồi. Chọn công cụ Parallel Dimension. Click vào điểm thứ nhất. Giữ nguyên chuột trái, kéo tới điểm thứ hai. Buông nút chuột ra và click vào nơi muốn đặt đường kích thước. Rồi, ok. Các bạn thấy chúng ta đã có được đường kích thước, đo được khoảng cách từ điểm này tới điểm này. Size chữ của nó nhỏ quá. Chúng ta có thể click chọn size chữ, cái chữ đó, click chọn cái size chữ nha. Và thay đổi, chúng ta có thể thay đổi phông phê cho nó, tức là cái kiểu phông của nó nha. Thế có thể thay đổi kiểu phông của nó. Tôi cứ để mặc định là Arial. Và tôi có thể định cái size chữ của nó lớn hơn cho dễ nhìn. Thí dụ tôi định là 24 point. Rồi, được chưa ạ? Rồi. Chúng ta cũng có thể đổi màu cho nó nha. Thí dụ tôi đổi màu cho nó là màu đỏ. Rồi. Chọn đường kích thước này. Khi chọn đường kích thước này đó. Rồi, chúng ta sẽ thấy ở trên Property Bar là có các cái tùy chọn như sau. Dimension Style. Đây là nơi để mà chọn các cái hệ đo lường. Việt Nam chúng ta đó là sử dụng hệ thập phân. Cho nên là chúng ta sẽ để mặc định của nó là decimal, là hệ thập phân. Nha, chúng ta cứ để nguyên như vậy. Rồi tới ô kế bên là Dimension Precision. Tức là cái độ chính xác á, độ chính xác. Rồi nhấp vào. Chúng ta định cho nó, thí dụ bây giờ nó ở đây nó mặc định của nó là hai số lẻ nha. Mà mm á là đơn vị đo nó nhỏ rồi. Chúng ta không cần hai cái số lẻ bên sau nữa. Chúng ta có thể định cho nó là 0. Được chưa ạ? Rồi. Ô kế tiếp là Dimension Unit. Là để định cái đơn vị để đo nha. Chúng ta có thể, nếu bản vẽ lớn á, ở bản vẽ lớn thì các bạn có thể định là cm hoặc là mét. Nhưng mà đây là bản vẽ nhỏ thôi, cho nên là chúng ta cứ để mặc định của nó là mm. Rồi. Nút kế tiếp là Display Unit, là để ẩn và hiện cái đơn vị đo. Thí dụ bây giờ nó đang là được chọn, tôi nhấp bỏ chọn. Các bạn thấy cái đơn vị đo mm đã bị ẩn được không ạ? Rồi,
tôi nhấp lại, mặc định lại. Rồi, nút kế tiếp là nút Show Leading Zero, là để hiện các số zero ở đầu số đo nếu mà nó nhỏ hơn 1. Ở đây là 163 thì nó lớn hơn 1, cho nên các bạn thấy nó không có số 0 ở đâu. Thí dụ bây giờ tôi đổi cái đơn vị đo nha. Thí dụ bây giờ tôi đổi đơn vị đo là mét đi. Đổi đơn vị đo là mét. Nó vẫn không thấy cái số 0 đầu, đúng không ạ? Bởi vì chúng ta để không có số lẻ. Nếu các bạn để số lẻ, thí dụ các bạn để 2 số lẻ nha. Các bạn thấy 00 không ạ? Đó. Đó. Rồi bây giờ các bạn để nhỏ lại đi. Vừa tôi để mai là nó bự quá, để mét đi. Nha. Rồi. Là 0.16 mét. Được chưa ạ? Các bạn nắm sơ tới đây nha. Ok, tôi để mặc định lại nha. Tôi để lại là euro và mm. Này tôi nhấp là mặc định của nó là được chọn. Đúng không? Rồi, ok. Rồi, ô prefix là dùng để ghi cái tiền tố cho kích thước. Tiền tố là những cái chữ mà sẽ đi ở phía trước, sẽ được đặt ở phía trước nha. Bây giờ thí dụ bây giờ tôi gõ nhập một chữ vào đây là đường chéo đi ha, thí dụ thôi. Rồi các bạn thấy tiền tố nó đã hiện ra, đường chéo là 163 mm. Đây là ô đó, dùng để ghi tiền tố. Ô suffix. Bây giờ tới ô suffix. Ô suffix là dùng để ghi hậu tố cho kích thước, tức là những cái chữ mà sẽ xuất hiện ở sau cái đơn vị đo này nha. Chúng ta cũng có thể định độ dày cho cái outline này. Thí dụ tôi định cho cái đường outline này nó là 0.5 mm. Các bạn thấy nó dày lên không ạ? Rồi cái kiểu của outline, thí dụ cái nét chấm này, tôi định nét chấm, các bạn thấy nó chấm, đúng không ạ? Hoặc là các đầu mũi tên, các bạn có thể thay hình của cái đầu mũi tên này. Ví dụ tôi chọn là cái đầu mũi tên này. Rồi, đầu mũi tên đã khác nha. Ok, tôi để lại mặc định cho nó, cho dễ nhìn. Được chưa nào? Rồi nút kế tiếp là nút Text Position. Nút này dùng để định cái vị trí của text so với đường ghi kích thước. Mặc định của nó đó. Mặc định của nó là text through dimension line, tức là text nó sẽ nằm ở giữa hai cái này nha. Rồi, bây giờ thí dụ tôi chọn là text above dimension line. Các bạn thấy nó đổi khác không ạ? Rồi. Tôi chọn lại để cho các bạn coi, bây giờ tôi chọn text below dimension line. Rồi. Được chưa ạ? Bây giờ tôi để lại mặc định. Ok. Chúng ta sẽ qua cái nút sau ha. Nút sau của nó là nút Extension Line Option. Cái nút này nó để định các cái đường mở rộng của đường kích thước. Rồi, đường mở rộng kích thước là như thế này. Thí dụ distance from object, tức là cái khoảng cách á, cái khoảng cách từ cái nốt này tới cái điểm này là bao nhiêu nha. Tại vì tôi không chọn cho nên các bạn thấy nó mặc định nó hở ra một chút. Nếu bây giờ tôi nhấp chọn distance from object, khoảng cách của nó là 0 mm, các bạn thấy giờ nó dính vào không ạ? Ha, tôi bỏ chọn các bạn sẽ thấy nó hở ra. Rồi, được chưa? Rồi, extension overhang là cái khoảng cách từ cái đầu mũi tên này cho tới cái điểm đầu của cái đường đoạn thẳng này. Ha. Thí dụ bây giờ tôi nhấp chọn là mark chọn vào nó nha, mark chọn vào nó thì các bạn thấy khoảng cách của nó là 0, tức là cái đầu mũi tên và cái điểm này nó đã chạm vào nhau. Tôi bỏ chọn. Ok. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi. Ha. Khi mà chúng ta di chuyển cái object này tới một vị trí nào đó, thì đường kích thước này nó cũng sẽ di chuyển theo. Rồi, các bạn thấy đường kích thước này nó di chuyển theo. Nếu mà tôi thay đổi cái kích thước của cái hình vẽ này thì cái số đo này nó cũng sẽ thay đổi theo nha. Ví dụ tôi co nhỏ nó lại, scale nhỏ, các bạn thấy nó cũng đã đổi khác không ạ? Ok. Các bạn nắm tới đây ha. Tôi nhấn Ctrl G.
chúng ta sẽ sang cái công cụ thứ hai của nhóm Dimension Tool này. Đó là công cụ Horizontal or Vertical Dimension. Công cụ này cũng dùng để đo khoảng cách giữa hai điểm. Nhưng mà nó khác cái công cụ Parallel Dimension này ở chỗ là nó chỉ có đo theo phương ngang hay là phương dọc thôi, chứ không có đo theo đường chéo được như là Parallel Dimension. Vừa rồi các bạn thấy Parallel Dimension nó đo đường chéo này không ạ? Dĩ nhiên là nó cũng có thể đo cái đường ngang hoặc đường đứng được. Dĩ nhiên là nó vẫn đo được nha. Nhưng mà đặc biệt là nó đo theo đường chéo được. Còn Horizontal or Vertical Dimension là không có đo theo cái đường chéo được, mà nó bị khống chế theo đường ngang hoặc đường dọc. Tôi sẽ làm thí dụ cho các bạn coi ha. Ví dụ giờ tôi nhấp chọn là Horizontal or Vertical Dimension. Rồi. Nhấp chuột tại điểm thứ nhất, giữ nguyên chuột trái, kéo tới điểm thứ hai. Thí dụ tôi kéo tới điểm thứ hai ở đây thì các bạn thấy nó bình thường. Nhưng mà tôi muốn kéo cái điểm thứ hai nó lên đây là các bạn thấy nè. Đó, là nó vẫn là ngang chứ nó không chạy đâu được hết nha. Đó. Rồi nhấp chuột tại điểm, muốn đặt đường kích thước. Được chưa nào? Rồi, tôi nhấn Ctrl G để làm lại. Rồi, thí dụ bây giờ là tôi đo cái đường đứng này. Nhấp chuột tại điểm thứ nhất, kéo chuột tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra và click vào nơi muốn đặt đường kích thước. Được chưa nào? Rồi, chúng ta sẽ tìm hiểu tới công cụ thứ ba của nhóm Dimension Tool. Đó là công cụ Angular Dimension. Công cụ này dùng để đo góc của hai đoạn thẳng giao nhau. Thí dụ bây giờ tôi muốn đo cái góc này nha, tôi muốn đo cái góc này này. Đó. Tôi chọn Angular Dimension Tool. Nhấp chuột tại điểm giao nhau. Điểm giao nhau của hai đoạn thẳng. Nhấp chuột tại điểm giao nhau của hai đoạn thẳng. Rồi. Giữ nguyên chuột trái. Các bạn nhớ nha, giữ nguyên chuột trái và rê chuột vào đoạn thẳng thứ nhất, rê chuột vào cái cạnh thứ nhất á. Đó, khi mà nó bắt vào cái cạnh thứ nhất, các bạn nhả nút chuột ra, nhấp vào đoạn thẳng thứ hai. Đây là đoạn thẳng thứ hai. Nhấp vào đoạn thẳng thứ hai. Nha. Và nhấp tại nơi muốn đặt đường đo góc. Thí dụ tôi nhấp vào đây. Được chưa ạ? Rồi. Định lại cái cỡ cho nó cho dễ nhìn ha. Cái kích thước chữ cho nó dễ nhìn. Thí dụ là 24 point. Ok. Và nếu mà các bạn thấy sai chữ cái mặc định nó nhỏ quá đó, mỗi lần sửa lại như vậy mất thời gian lắm. Các bạn có thể định cỡ lại, định cái cỡ chữ mặc định cho cái đường kích thước này bằng cách sau. Thí dụ tôi xóa này đi nha. Rồi. Các bạn có thể định kích thước mặc định của cái đường đo cái chữ á, cái phông size của nó mặc định. Nha, các bạn định bằng cách này. Và các bạn chắc chắn là không có đang chọn gì hết nha. Chắc chắn là không có đang chọn một cái gì hết. Nhấp vào Text Tool. Ở trên cái ô phông size này nè, ô phông size này. Thí dụ các bạn nhấp chọn là, thí dụ đây tôi chọn là 18 point nha, nhấp chọn 18 point. Thì cái hộp Change Document Default sẽ hiện ra. Hộp Document Default đó là trước kia chúng ta định cho paragraph text của nó là phông của nó là 12, đúng không? Bây giờ chúng ta bỏ chọn cái này đi, không chọn này. Và chúng ta chọn Dimension, tức là cái đường kích thước. Các bạn chọn OK. Rồi, từ bây giờ các đường cái phông size của đường kích thước nó sẽ là 18 point. Tôi làm cho các bạn coi nha. Rồi. Ví dụ tôi chọn Angular Dimension Tool. Rồi. Nhấp chuột vào điểm giao nhau của hai đoạn thẳng. Giữ nguyên chuột trái. Đưa chuột ra chuột nha. Các bạn rê chuột vào đoạn thẳng thứ nhất. Buông nút chuột ra và click vào đoạn thẳng thứ hai. Đây là đoạn thẳng thứ hai. Click vào đoạn thẳng thứ hai. Rồi, click vào nơi muốn đặt đường kích thước. Thí dụ tôi đặt ở đây. Rồi, các bạn thấy cái phông size của nó đó là bây giờ là 18. Đúng chưa nào? Đó, tức là từ bây giờ cái phông size của nó sẽ là 18.
Chứ mỗi lần chúng ta mà sửa lại như vậy thì nó rất là mất công. Đúng chưa nào? Rồi. Bây giờ thí dụ là tôi sẽ làm lại một cái thí dụ khác nha. Thí dụ tôi bỏ hết cái này đi. Rồi. Tôi làm lại một cái thí dụ khác. Thí dụ tôi có một cái đoạn thẳng. Đây là một đoạn thẳng. Rồi tôi dời tâm xoay của cái đoạn thẳng này tới điểm thứ nhất. Rồi. Copy thêm một đoạn thẳng. Tôi chọn góc xoay của nó là thí dụ 35 độ. Enter. Tôi có đoạn thẳng thứ hai. Rồi. Bây giờ muốn chắc chắn là cái đoạn thẳng này nè, cái góc này nè, có đúng là 35 độ không nha. Tôi sẽ đo cho các bạn coi. Chọn công cụ Angular Dimension Tool. Click chuột vào điểm giao nhau giữa hai đoạn thẳng. Giữ nguyên chuột trái. Rê chuột vào đoạn thẳng thứ nhất. Buông nút chuột ra. Click vào đoạn thẳng thứ hai. Và nhấp vào nơi muốn đặt đường kích thước. Ok. Các bạn thấy 35 độ. Đúng không ạ? Vậy là chúng ta đã làm đúng. Được chưa? Rồi. Chúng ta sẽ tìm hiểu sang cái công cụ thứ 4. Thứ 4 của nhóm cái Dimension Tool. Đó là Segment Dimension. Công cụ này dùng để đo khoảng cách giữa hai điểm của các đoạn thẳng. Để làm thí dụ này tôi sẽ vẽ một cái hình phức tạp để làm thí dụ cho các bạn coi nha. Tôi xóa hình này đi. Và vẽ một hình phức tạp một chút. Rồi, đây là một hình phức tạp. Được không ạ? Rồi. Cái công cụ này là dùng để đo khoảng cách giữa hai điểm có đoạn thẳng. Thí dụ đo khoảng cách từ điểm này tới điểm này tới điểm này. Nha. Hoặc từ điểm này tới điểm này. Cũng là đo khoảng cách giữa hai điểm. Có hai cách để sử dụng cái công cụ này. Cách thứ nhất, vì các bạn chọn Segment Dimension. Có hai cách. Cách thứ nhất là các bạn quét chọn cái đoạn cần đo khoảng cách. Thí dụ, quét chọn. Được chưa nào? Đây là một cách. Còn một cách nữa đó là các bạn nhấp chuột trái vào cái đoạn thẳng muốn đo. Rồi tôi chọn công cụ đó. Nhấp chuột trái vào đoạn thẳng muốn đo. Tôi nhấp vào đoạn này. Thí dụ tôi nhấp đoạn này đi. Rồi, được chưa nào? Rồi, nhấp chuột trái vào đoạn thẳng muốn đo. Rồi. Lưu ý một điều là nếu đoạn thẳng có cái nhiều nốt thì đường kích thước sẽ chỉ hiển thị khoảng cách giữa hai nốt thôi. Thí dụ các bạn thấy đây này, cái chỗ này này, cái đoạn này này, nó sẽ hiển thị từ cái nốt này tới cái nốt này. Chứ không có phải là khi mà nhấp vào cái đoạn này đó là nó hiển thị ra cái khoảng cách từ đây tới đây. Mà nó chỉ khoảng cách tại đây. Tại sao ạ? Tại vì hồi nãy cái đường cong này nè là tôi dùng cái vòng tròn để tôi cắt. Đúng không ạ? Cho nên là chắc chắn ở đây nó có một nốt. Nốt này là của cái vòng tròn. Nha. Và bây giờ thí dụ tôi dùng F10 hay là Shape Tool dùng Shape Tool các bạn thấy không? Là nó có cái nốt ở đây. Đây là nó có cái nốt ở đây. Ha. Giờ tôi delete xóa cái nốt này đi. Nha. Các bạn thấy cái đường kích thước nó chạy qua đây không ạ? Rồi tôi xóa đường kích thước này đi. Tôi đo lại. Nha. Chọn lại công cụ Segment Dimension Tool. Và tôi click vào đây. Các bạn thấy. Rồi. Bây giờ nó sẽ đo được khoảng cách của từ nốt này tới nốt này. Đợi cái nốt này mất rồi. Các bạn nắm được cái đây chưa? Rồi. Ok. Một điều cần nói thêm nữa là thí dụ các bạn thấy nhiều khi đó cái số đo này nó có số lẻ nha. Tại hồi nãy là tôi định nó không có số lẻ rồi. Nhưng mà nếu mà các bạn thấy nó có số lẻ đó là các bạn ở đây đó là mm là cái đơn vị nhỏ quá rồi nha. Chúng ta không có cần cái số lẻ đằng sau nữa. Mà mỗi một lần sửa lại nó mệt là các bạn có thể nhấp đúp chuột nha. Nhấp đúp chuột vào cái nút cái công cụ này nè. Nó sẽ hiện ra
cái bảng option trong dimension nha, thì các bạn nhấp chọn là mặc định của nó đó là 20, nha, các bạn chọn lại là 0 nha, tại vì mm là đơn vị nhỏ quá rồi nha. Nhấp OK. Rồi từ bây giờ nó sẽ không có số lẻ theo sau nữa. Rồi. Lưu ý thêm một điều nữa nha, là khi mà chúng ta chọn công cụ Segment Dimension Tool này đó, thì ở trên Property Bar này, trên Property Bar nó sẽ xuất hiện hai cái nút, nó có hai cái nút này. Cái nút là một nút đó là Automatic Successive Dimensioning, và nút nữa là đây, nút này nha, là Dynamic Dimensioning. Nút Dynamic Dimensioning luôn được chọn là mặc định nha. Nó sẽ làm cái số đo kích thước này thay đổi khi khoảng cách giữa hai nốt thay đổi. Tôi nói thí dụ nó được chọn mặc định này, khoảng cách hai nốt sẽ thay đổi là như thế này. Thí dụ đây là 44 ly, các bạn thấy không ạ? Khoảng cách từ đây tới đây, hai nốt này, đây là 44 ly. Thí dụ tôi chọn F10, tôi chọn nốt này và tôi move cái nốt này sang bên cạnh. Các bạn thấy cái khoảng cách, cái kích thước thay đổi không ạ? Rồi tôi nhấn Ctrl G. OK. Bây giờ thí dụ thôi nha. Thí dụ bây giờ tôi nhấp không, bỏ chọn cái này nha, bỏ chọn cái nút Dynamic này. OK. Phải nhấp cái này nha. Rồi nhấp cái chọn này rồi tôi bỏ chọn. Rồi, bây giờ cái chỗ này nè. Bây giờ cái nốt này á, nếu mà tôi move cái nốt này á, là cái số đo này nó sẽ không đổi. Giờ tôi kéo. Các bạn thấy nó vẫn là 44 mm không ạ? Tôi kéo cỡ nào nó cũng là 44 mm nha. OK. Các bạn nắm tới đây chưa? Tức là các bạn phải để mặc định cho nó. Mặc định cho nó cái này nè, mặc định cho nó là phải được chọn. OK. Đó là nút thứ nhất, đúng không ạ? Rồi. Còn một cái nút nữa là cái nút Automatic Successive Dimensioning. Cái nút này á, là nó được, khi được bật á, nó sẽ giúp chúng ta đo được kích thước của tất cả các cái đoạn mà chúng ta quét chọn và tổng kích thước của chúng nha. Tôi nhắc lại là tất cả các, khi mà chúng ta bật á, là giúp chúng ta đo được kích thước của tất cả các đoạn được quét chọn và tổng kích thước của chúng. Tôi làm thí dụ cho các bạn coi nha. Bây giờ thí dụ tôi xóa hết mấy cái này đi trước nhé. Rồi, xóa hết đi. Bây giờ tôi nhấp cái này và tôi nhấp chọn cái này nha. Tức là cái này bình thường mặc định nó không chọn nha, bây giờ tôi nhấp chọn nó. Rồi giờ tôi quét chọn cái này cho các bạn coi. Rồi, các bạn thấy như thế nào? Nha. 22 ly là mm là kích thước của đoạn này. 34 kích thước của đoạn thẳng này, 20 mm là kích thước của đoạn thẳng này, còn 132 mm là kích thước từ đây tới đây. Được chưa nào? Nhưng mà tại sao chỗ này là chúng ta đo được mà chỗ này chúng ta lại không có đường kích thước của nó? Tại vì vừa rồi chúng ta không có quét hết nha, chúng ta chỉ có quét vậy thôi. Còn chúng ta không quét cái đoạn ở dưới, cho nên đoạn dưới nó không ghi. Rồi các bạn nắm được đây chưa? OK. Chúng ta sẽ tìm hiểu sang công cụ khác nha. Rồi công cụ cuối cùng của trong cái nhóm Dimension Tool này đó là công cụ Tools Corner. Công cụ này á, là dùng để nhập vào một ghi chú. Khi mà chọn cái công cụ này đó, thí dụ tôi nhấp chọn công cụ này, trên Property Bar này nó sẽ xuất hiện một số các cái thuộc tính của công cụ này. Cách sử dụng công cụ này cũng rất là dễ nha. Thí dụ bây giờ tôi muốn chọn ghi kích thước hay ghi chú chứ không phải ghi kích thước nha. Tôi chọn ghi chú cho cái đoạn cong này thì tôi nhấp vào nơi muốn đặt đường kích thước, kéo tới điểm thứ hai, nhả nút chuột ra và nhấp vào điểm thứ ba nha. Các bạn thấy có điểm nháy đây không ạ? Đây là nơi các bạn sẽ ghi chú. Thí dụ bây giờ các bạn ghi chú ở đây là đường cong. Được chưa ạ? Rồi. Mà điểm đặc biệt đó là cái corner này đó, nó không có bắt dính vào đây đâu nha. Các bạn move nó đi đâu là nó đi đó nha, chứ nó không có dính vào đây nha. Lưu ý cái đó. Đường này là cái đường để ghi chú thôi. OK. Rồi. OK, là chúng ta đã tìm hiểu xong cái nhóm công cụ để đo kích thước rồi.
chúng ta sẽ trở lại hình đã vẽ cho khách hàng và ghi kích thước cho nó. Ok, đây là hai cái hình mà chúng ta đã vẽ trong cái bài trước, đúng không ạ? Cái hình ở bên phải này đó là cái hình mà chúng ta vẽ theo yêu cầu của khách hàng nha, theo cái mẫu mà khách hàng vẽ ra đó, cái vẽ phát của khách hàng. Còn cái hình bên trái này đó là cái hình mà chúng ta tự modify nó ra nha, tức là chúng ta tự chế thêm từ cái nền của cái này nha. Rồi bây giờ để ghi kích thước á, thì chúng ta chỉ cần ghi kích thước cái mẫu của khách hàng thôi, chứ không có râu ria chi mà ghi thêm cái hình mà chúng ta tự chế làm chi nha. Tôi xóa cái hình này đi. Rồi, được chưa nào? Rồi, trong thực tế đó, rồi với các bản thiết kế mà nhỏ hơn cái khổ giấy A3 đó, là chúng ta chỉ cần ghi kích thước tổng thể chung quanh và gửi cho khách hàng duyệt thôi. Thí dụ kích thước tổng thể là kích thước, thí dụ các bạn chỉ đo cái chiều ngang lớn nhất này ha, và chiều dọc lớn nhất, hoặc cái một hai cái chi tiết nhỏ mà các bạn ấy thôi. Đó là với các cái mẫu nhỏ đó, nhỏ hơn khổ A3 nha. Nhưng mà tức là các bạn không cần thiết phải ghi quá nhiều nha. Nhưng thí dụ ở đây thí dụ đây là một bản vẽ lớn với rất là nhiều chi tiết cần ghi chú nha, để tôi hướng dẫn cho các bạn. Thì chúng ta sẽ làm như sau, là chúng ta sẽ ghi kích thước ở những chỗ mà có kích thước nhỏ và ở bên trong trước nha. Tức là kích thước nhỏ và ở bên trong sẽ ghi trước. Sau đó tới những chỗ có kích thước lớn và ở bên ngoài sau. Đó là đầu tiên. Cái thứ hai đó là nếu nó có nhiều cụm, thí dụ đây nó có hai cụm này, một cụm là cụm chữ, đúng không ạ? Còn cái cụm nữa là hình bên ngoài, đúng không? Thì chúng ta có thể copy các cái cụm ở bên trong hoặc các cụm nhỏ đó riêng ra để thành một bản nữa cho nó dễ nhìn hơn nha. Và thí dụ bây giờ đây là cái cụm này, tôi sẽ copy thêm cái cụm này và ghi riêng nó. Nhấn phím cộng để có một bản nữa. Nhấn phím mũi tên để đưa nó sang bên cạnh. Nhấn F4. Rồi. Tôi đã có thêm một bản nữa. Được chưa nào? Bây giờ đó là tôi sẽ ghi kích thước của cái này trước. Ok. Rồi. Để ghi kích thước là tôi sẽ chọn, chúng ta vừa biết rồi nha. Đây là các công cụ để mà dùng để đo kích thước. Tôi sẽ dùng horizontal or vertical dimension. Tại sao tôi không dùng parallel? Các bạn biết không ạ? Tại vì tôi muốn chắc chắn rằng nó phải đo theo cái đường ngang hoặc đường dọc. Bởi vì khi mà dùng parallel dimension á, là chúng ta có thể vô tình chúng ta đo theo đường chéo, hoặc là chéo một chút xíu thôi, nó cũng dễ bị lệch lạc ha. Rồi tôi sẽ làm cho các bạn coi ha. Thí dụ tôi chọn horizontal or vertical dimension. Rồi. Cái chi tiết nhỏ và ở bên trong ghi chú trước, đúng không ạ? Đây chi tiết nhỏ. Rồi tôi ghi, nhớ nha. Từ nốt tới nốt. Ok. Tôi đã được một cái. Được chưa nào? Rồi từ nốt. Tại sao tôi đo từ đây ạ? Tại vì đây là cái chỗ lớn nhất nha. Các bạn có thể đo từ đây cũng được nha. Ví dụ tôi đo từ đây đi. Từ nốt tới nốt, nhớ tới nốt nha. Nốt. Rồi. Được chưa nào? Đó. Chúng ta đã được hai cái. Tức là ở nhỏ và bên trong làm trước nha. Rồi bây giờ ở đây, ví dụ tôi ở đây nha. Nốt tới nốt. Rồi, đường dọc chúng ta đã làm xong. Chúng ta sẽ làm tới đường ngang. Đường ngang, chỗ lớn nhất là chỗ này. Đúng không ạ? Chỗ lớn nhất, hoặc có thể các bạn lấy chỗ này cũng được nha. Nó không chi xích bao nhiêu, tôi lấy ở đây đi nha. Nhưng mà đường lớn nhất là chỗ này. Đúng không ạ? Nốt tới nốt. Rồi, được chưa ạ? Rồi, chỗ này từ nốt tới nốt, chỗ này nha, chứ không có phải chỗ này nha, chỗ này. Rồi, nốt. Rồi, được chưa? Đây cũng thế. Chỗ lớn nhất
Ok. Rồi, tôi đã ghi kích thước được một cụm. Bây giờ tôi sẽ ghi sang cái cụm bên này. Cụm bên này cũng tương tự như thế. Chúng ta cái sẽ nhỏ vào bên trong. Ghi trước. Yeah. Rồi, nhỏ vào bên trong. Chỗ này là nhỏ, đúng không ạ? Nốt. Tên nốt. Tên nốt. Tên nốt. Đây cũng thế. Nhỏ ghi trước. Tới nốt nha. Rồi, chúng ta sẽ ghi tới đường ngang. Ok, kiểm lại lần chót. Coi còn ghi kích thước thiếu gì không? Coi như xong ha. Rồi, chúng ta sẽ phải ghi thêm một số cái nữa. Thí dụ chúng ta sẽ phải dùng cái con rào này để chúng ta ghi chú. Thí dụ chúng ta ghi chú ở đây ha. Ghi chú ở đây là outline, là chỗ này là 1 mm đúng không ạ? Tôi ghi là outline 1 mm. Rồi, được chưa? Chỗ này cũng thế nha. Chỗ này chúng ta cũng sẽ ghi thêm. Thí dụ bây giờ tôi ghi thêm outline là 1 mm. Tôi ghi ngay đây. Rồi, coi như tôi đã ghi chú xong kích thước. Chỗ này hình như 1,5 nha, chứ không phải 1. Một chấm 5. Rồi, tôi đã ghi xong kích thước cho hai cái hình này nha. Rồi bây giờ tới cái phải group nó lại nữa chứ. Nha, các bạn nhớ group nó lại nha, group từng cụm lại. Bởi vì chúng ta sẽ xuất cái này thành hai bản. Một bản là cái tổng thể bên ngoài và một bản là những cái chi tiết của những chi tiết bên trong. Rồi, ok. Rồi chúng ta sẽ sang phần để mà xuất cái bản vẽ này cho khách hàng coi nha. Rồi chúng ta đã chọn, chúng ta phải chọn cái phần nào chúng ta cần xuất nha. Bây giờ thí dụ tôi chỉ xuất cái này cho các bạn coi thôi nha, xuất làm mẫu cho các bạn coi bên này thôi, còn bên này các bạn tự làm lấy nha. Rồi, trên cái menu file là chúng ta thấy có các lệnh dùng để xuất một file, đó là lệnh export for và publish to PDF nha. Nhiều người á, khá nhiều người nha là sử dụng cái lệnh publish to PDF để xuất một file. Nhưng mà tôi đề nghị với các bạn là cực kỳ hạn chế dùng lệnh này nha, cực kỳ hạn chế dùng lệnh này. Lệnh này để xuất ra một file có cái phần mở rộng là PDF. Đây là định dạng phải được mở bằng một số phần mềm đọc được các cái file này như là Adobe Acrobat. Mà không phải là trên máy của khách hàng nào cũng có cài sẵn cái phần mềm này đâu. Rất là nhiều khi đó họ có, nhưng mà phiên bản cũ cũng sẽ không mở được file của các bạn nha. Còn lệnh export for này đó thì nó có 3 tùy chọn, đó là tùy chọn Office. Tùy chọn này đó là xuất file để mở bằng các phần mềm chuyên về văn bản như là Microsoft Word của Microsoft Office hay là Word Perfect của Corel. Tùy chọn web là tùy chọn để xuất sang các cái định dạng dùng để coi trên các trang web thôi nha. Còn tùy chọn WordPress là một dạng xuất file rất hiếm khi được dùng tới, cho nên chúng ta không quan tâm tới cái phần này nha. Rồi, chúng ta thiết kế mẫu để in, nên tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái lệnh export để xuất một file.
chúng ta vừa rồi đã chọn được những cái mà cần xuất rồi đúng không ạ? Đó là cái hình này, đúng không? Rồi, bây giờ là tôi sẽ nhấp nút Export. Bây giờ là ở phần File Name, các bạn chọn nha, các bạn chọn cái thư mục mà các bạn muốn lưu nha. Rồi, bây giờ thí dụ bây giờ File Name, các bạn chọn một cái tên vào đó, thí dụ thôi nha, thí dụ tôi chọn là test. Tôi thí dụ rồi, các bạn muốn chọn tên nào thì chọn nha. Rồi. Còn ở cái phần nhấp chọn cái mũi tên, các bạn nhấp chọn phần cái mũi tên ở phần mà Save as Type. Thì các bạn thấy nó có rất nhiều cái định dạng để các bạn xuất nha. Đó, các bạn xuất file ra. Ở trong phần căn bản á, là các bạn không cần quan tâm, phần căn bản các bạn không cần quan tâm tới mấy cái râu rìa này nha. Không có cần quan tâm tới những cái này. Kể cả là các bạn xuất file cho AI, tức là cho Adobe Illustrator, hoặc là còn cái phần mà cái dạng PDF này đó thì hồi nãy tôi đã nói là không nên dùng rồi ha. Còn dạng CPT này đó là dùng cho xuất cho Corel Photo Pen nha. Rồi, có hai dạng mà xuất phổ biến nhất, đó là JPEG và PNG nha. Trong phần này á, tôi sẽ chỉ hướng dẫn các bạn cách xuất file ra JPEG thôi. Còn PNG là một định dạng khác, tôi sẽ nói trong cái bài khác nha. Các bạn lưu ý một điểm nữa là các bạn phải nhấp chọn cái Selected Only này nha. Đó, các bạn phải nhấp cái này. Tại vì á, nhấp chọn Selected Only là các bạn chỉ xuất file ra, xuất ra cái phần các bạn vừa chọn thôi. Nếu mà cái đống dấu kiểm á, nếu mà cái dấu kiểm này không được chọn á, là các bạn sẽ xuất tất cả những gì có trên cái bản thiết kế của các bạn đó nha. Đó, cho nên là nó sẽ sai. Thí dụ tôi tùy chọn là xuất sang định dạng JPEG. Rồi, nhớ nhấp Selected Only nha. Rồi, các bạn nhấp Export. Đây là cái mà người ta cho các bạn xem trước nha, xem trước cái file các bạn sẽ xuất ra. Đó. Cái phần preset list này nè. Nha. Nó có các cái tùy chọn như là original, high quality, low quality, medium quality và custom. Các bạn cứ để mặc định là custom nha, bởi vì chúng ta sẽ định các thông số lại cho cái phần file ở bên dưới, cho nên là cái phần này cứ để custom nha. Ở phần setting ấy, ở color mode thì các bạn sẽ chọn là CMYK. Bởi vì bản vẽ này là sẽ được in ra cho khách hàng mà, cho nên là các bạn chọn CMYK. Nhưng mà nếu mà các bạn mà xuất cho web hay là chỉ để coi trên màn hình thì các bạn có thể chọn là RGB nha. Ở đây tôi chọn CMYK. Ở phần quality là chúng ta có thể chọn là medium nha. Rồi. Chúng ta sẽ phải sang cái phần Advanced. Rồi, phần Advanced đó là các bạn đánh dấu kiểm vào cái ô anti alias nha. Các bạn đánh dấu chọn vào anti alias. Cái tùy chọn này á, là để chọn khử răng cưa cho hình nha. Phần còn lại thì các bạn không cần quan tâm tới một phần rất là quan trọng trong cái phần xuất file cho khách hàng duyệt, đó là phần transformation nha. Trước khi nói tới phần này á, tôi xin chia sẻ với các bạn một vài kinh nghiệm về việc xuất file để cho khách hàng duyệt. Các bạn có để ý là các studio hay là các cái cửa hàng chụp hình cưới là không bao giờ họ giao phim gốc cho khách hàng không ạ? Đó là nguyên tắc của nhiếp ảnh chuyên nghiệp. Trong thiết kế đồ họa chuyên nghiệp cũng có nguyên tắc như thế. Các bạn thiết kế mẫu bằng Corel, các bạn không nên chuyển file gốc CDR cho khách hàng nha. Trong thiết kế một bản vẽ cho khách hàng á, thì tới cái công đoạn này là coi như hoàn tất 90% rồi. Nhưng mà 30 chưa phải là Tết mà, đúng không ạ?
Thực tế là cũng có một số khách hàng chơi không đẹp như là chúng ta mong muốn đâu. Họ dùng bản thiết kế chúng ta gửi cho họ và đưa cho người khác vẽ lại. Nếu chúng ta ngây thơ mà gửi cho họ một bản vẽ cực kỳ sắc nét và thật đẹp là họ có thể dùng ngay cái hình đó để in ra, nếu đó là hình bitmap. Nếu họ đưa cái bản đó cho người khác đồ lại, họ cũng dễ đồ lại hơn, vì nó quá rõ các chi tiết và kích thước cũng rõ ràng. Để tránh cái tình trạng đó, chúng ta sẽ định vài thông số trong cái phần transformation này. Thí dụ là ở cái phần width này nè, nha. Ở phần width này, chúng ta sẽ giảm cái chiều ngang nó còn có 70% thôi. Thường tôi chọn là 70%, các bạn có thể lớn hơn hoặc nhỏ hơn nhưng mà không được lớn hơn 70% nha. 70%. Rồi, nhấp chọn vào cái ô ở phần 2 này để cho nó cũng theo 70% luôn. Rồi, được chưa? Phần resolution nha, nó có các cái tùy chọn là 72, 96, 100, 150, 200 và 300. Cái này là DPI. Ha, là tôi sẽ có một bài giải thích về DPI và LPI là cái gì nha. Giờ tạm thời các bạn biết vậy thôi. Rồi, nếu mà các bạn xuất hình cho web á, hoặc là chỉ để coi trên các màn hình á, thì các bạn chọn là 72. Nếu để chính các bạn in ra đó thì các bạn chọn là 300. Yeah. Mà nếu mà các bạn gửi cái file này cho khách hàng á, yeah, thì tối đa là các bạn chỉ để 150 thôi. Thường là tôi chọn là 100. Yeah. Yep, ok. Yep, ok. Rồi, bây giờ tôi sẽ mở cái file này cho các bạn coi nha. Ok. Rồi, đây là cái file mà tôi vừa mới xuất ra nha. JPEG tôi vừa xuất ra. Các bạn coi đó, hình với 100 DPI nhìn vẫn đầy đủ chi tiết, đúng không ạ? Đủ để cho khách hàng quan sát và thẩm định hoặc ghi chú những cái gì mà cần thay đổi. Nhưng nếu họ trực tiếp in ra đó thì khi phóng to để in đó, hình sẽ bị noise, tức là bị vỡ hạt đó, vì chúng ta đã giảm kích thước còn có 70% thôi. Mà nếu người khác dùng cái hình này để đồ lại bằng các phần mềm vector thì cũng khó khăn hơn. Bởi vì tôi phóng lớn cho các bạn coi rồi đó, chứ kích thước thật nó có nhiêu đây thôi. Được chưa ạ? Rồi. Ha. Rồi. Một điều nữa cần nhắc lại là dù tôi đã nói ngay từ bài đầu tiên rồi, đó là nếu mà gửi file cho khách hàng á, các bạn nên gửi bằng email nha, không nên gửi qua Zalo hay Facebook. Lý do vì sao á thì mời các bạn coi lại bài 2 ở phần 1A nha. Rồi. Ok. Bài này tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài chia sẻ này. Nếu thấy hữu ích, các bạn hãy like, subscribe và share để các bạn khác cùng học. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Quên nữa nha, dịch đang là bùng phát trên toàn quốc. Các bạn cố gắng ở yên trong nhà nha. Cùng chung tay cùng cả nước chống dịch. Chúc nước Việt Nam chúng ta mau trấn áp được dịch. Chúc các bạn vui khỏe và thành công trong cuộc sống. Bye bye.